Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức chương trình trao đổi hợp tác phát triển kinh tế xã hội giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Ninh Thuận. Tham dự có đồng chí Phan Văn Mãi, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Quốc Nam, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, cùng đại diện lãnh đạo một số sở ngành doanh nghiệp của hai địa phương. Sau gần 10 năm triển khai thực hiện, chương trình hợp tác phát triển kinh tế xã hội giữa thành phố Hồ Chí Minh và Ninh Thuận giai đoạn 2014-2022, đến nay tỉnh Ninh Thuận đã thu hút 24 dự án đầu tư của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh với tổng vốn trên 31,5 nghìn tỷ đồng, nâng tổng số dự án của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đầu tư vào tỉnh Ninh Thuận đến nay là 45 dự án với tổng vốn đầu tư 60.000 tỷ đồng. Các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư tương đối toàn diện trên các lĩnh vực như năng lượng tái tạo, cảng biển, công nghiệp sản xuất, nông nghiệp, du lịch, thương mại, dịch vụ, lao động việc làm, y tế, giáo dục đào tạo, khoa học và công nghệ. Qua đó góp phần thúc đẩy nền kinh tế của tỉnh Ninh Thuận có chuyển biến tích cực. Đến cuối năm 2022, quy mô nền kinh tế tỉnh Ninh Thuận tăng gấp 2,4 lần năm 2015. GRDP bình quân đầu người đạt 76,8 triệu đồng. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Nam, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định, chủ trương hợp tác phát triển kinh tế xã hội giữa tỉnh Ninh Thuận và thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua là chủ trương đúng đắn phù hợp với điều kiện thực tế của tỉnh Ninh Thuận, góp phần phát triển kinh tế xã hội, thắt chặt mối quan hệ hợp tác, tạo tiền đề phát triển hợp tác lâu dài giữa hai địa phương. Đồng chí bày tỏ mong muốn thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục quan tâm xúc tiến đầu tư vào các lĩnh vực trọng điểm của tỉnh như năng lượng tái tạo, du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, đồng thời quan tâm đầu tư vào các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh. Đề nghị đồng chí chủ tịch của thành phố cho ý kiến thứ nhất, đó là cái cung cấp thông tin. Có vẻ như là trước đến giờ chúng ta thiếu thông tin, không những thiếu mà rất thiếu về thông tin, và cái mối trao đổi quan hệ của các sở ngành cũng như các cái cộng đồng doanh nghiệp của hai địa phương là chưa nhiều. Chính vì cái chưa nhiều này cho nên là các cái khu công nghiệp của tỉnh rồi các cái khu mà phát triển về du lịch, về đô thị của tỉnh Ninh Thuận thì cũng các nhà đầu tư của thành phố ra đây thì cũng gọi là rời rạc. Thế thì chúng tôi rất là mong muốn có những cái hội nghị chuyên đề để Ninh Thuận vào trong thành phố và các cái ngành, các cơ quan của thành phố hỗ trợ cho chúng tôi tổ chức các cái hội nghị giới thiệu xúc tiến. Đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng nhấn mạnh, tỉnh Ninh Thuận sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và sẽ tạo các điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư từ thành phố Hồ Chí Minh đầu tư vào Ninh Thuận. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Văn Mãi, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh trong 10 năm qua có sự đóng góp rất lớn của các tỉnh vùng duyên hải, Nam Trung Bộ, trong đó có tỉnh Ninh Thuận. Về nội dung hợp tác giữa hai địa phương giai đoạn 2023-2025 và những năm tiếp theo, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thống nhất với 5 lĩnh vực đề xuất hợp tác chung gồm phát triển du lịch, kết nối cung cầu, xúc tiến đầu tư thương mại, phát triển khoa học công nghệ, chuyển đổi số, đào tạo nguồn nhân lực, phát triển nông nghiệp, hợp tác thích ứng với biến đổi khí hậu. Để chương trình hợp tác đạt kết quả cao, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ chỉ đạo các sở ngành phối hợp chặt chẽ với các sở ngành của tỉnh Ninh Thuận trên từng lĩnh vực. Trong đó sẽ có cơ chế để trao đổi cập nhật thông tin chung thường xuyên trong thực hiện các nội dung hợp tác. Đồng chí cũng đề nghị các doanh nghiệp nhà đầu tư từ thành phố Hồ Chí Minh quan tâm nghiên cứu tìm hiểu các lĩnh vực lợi thế của tỉnh Ninh Thuận để lựa chọn đầu tư trong thời gian tới. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cam kết sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất, đồng hành cùng các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình đầu tư các dự án tại Ninh Thuận. Trong cái hợp tác với các cái vùng từ năm 2023 này cho cái giai đoạn 2035 đó thì thành phố sẽ tùy theo vùng, trọng tâm là cái gì thì sẽ có phân công một cái đầu mối, và theo đó thì các nội dung chuyên ngành thì các sở hoặc là các đầu mối chuyên ngành cũng phải triển khai và có phân công một đồng chí phó chủ tịch, nên một đồng chí trong thường trực ủy ban là trực tiếp chỉ đạo. Chúng ta thiết lập một cái cơ chế trao đổi thông tin, cập nhật tiến độ và chúng ta thường xuyên giải quyết các cái vấn đề có vướng mắc để mà thúc đẩy cái triển khai chương trình hợp tác của mình. Trong khuôn khổ chương trình trao đổi hợp tác phát triển kinh tế xã hội, dưới sự chứng kiến của đồng chí Phan Văn Mãi, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Trần Quốc Nam, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận,
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Trung Nam và Công ty cổ phần Cảng Sài Gòn đã ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển các dự án kinh doanh, khai thác cảng và chuỗi logistics giữa Cảng Sài Gòn và Cảng Cà Ná. Trước đó vào sáng nay, một số doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đã đi tham quan tìm hiểu tại khu công nghiệp Phước Nam, nhà máy điện gió Bim và nhà máy điện mặt trời Trung Nam Thuận Nam.